Đại chúng thân mến, có những giây phút trong đời, chúng ta cảm thấy lạc lõng giữa dòng đời hỗn loạn. Thấy tim mình trùng xuống, thấy sợ hãi len lỏi trong từng nhịp thở và tự hỏi liệu có cách nào để tôi được bảo hộ. Để tâm tôi vững vàng trước mọi sóng gió, hôm nay tôi muốn mời đại chúng cùng tôi bước vào một con đường đặc biệt. Nơi ánh sáng của Địa Tạng Vương Bồ Tát sẽ dẫn lối, nơi từng nhịp thở, từng suy nghĩ, từng hành động đều có thể trở thành chiếc lá che nắng. Chiếc áo giáp bảo vệ thân và tâm. Trong vài phút tới, tôi sẽ dẫn đại chúng quán tưởng, kết nối trực tiếp với năng lượng từ bi vô tận của Ngài. Để ngay cả trong những lúc khó khăn nhất, đại chúng vẫn bình an, vẫn vững chãi và thấy đời sống trở nên nhẹ nhàng, tràn đầy hy vọng. Nếu đại chúng đã sẵn sàng, hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi bài pháp không chỉ là nghe mà là trải nghiệm, thực hành và được hộ trì ngay từ bây giờ. Đại chúng thân mến, xin hãy dành vài giây để ngồi ngay ngắn lại, thở thật sâu và nhìn vào tâm mình trong khoảnh khắc này. Bởi vì điều tôi sắp nói đây, nếu đại chúng lắng nghe bằng cả trái tim, bằng cả nỗi sợ từng giày vò mình, bằng cả ước vọng được bình yên giữa đời, thì hôm nay có thể là bước ngoặt lớn nhất trong đời tu tập của quý vị. Tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay lúc này, vì từ giây phút này trở đi, mỗi bài pháp chúng ta cùng nhau nghe không chỉ là một bài học, mà là một chiếc bùa hộ mệnh cho thân tâm, cho gia đình, cho nghiệp lực của chính chúng ta. Đời này ngắn lắm, đau khổ thì quá nhiều, nếu chúng ta chậm một nhịp thôi, có khi nghiệp chướng đã kịp siết cổ tâm hồn ta rồi. Vì vậy, phải nắm lấy từng cơ hội mà Phật Pháp đưa đến cho mình. Chúng ta hôm nay sẽ bước vào một chủ đề vô cùng quan trọng, cách quán tưởng Địa Tạng để hộ thân, hộ tâm. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng đại chúng ơi, đằng sau hai chữ hộ thân, hộ tâm là cả một bí mật lớn lao của Phật Pháp nhiệm màu mà tất cả chúng ta, khi còn sống trên cõi đời này, đều phải nắm được cho rõ, nếu không, tâm sẽ bị xé nát bởi lo âu. Thân sẽ bị cuốn vào những tai ương bất ngờ, và mỗi đêm ta sẽ chìm trong sự bất an mà không biết mình bị cái gì bám theo. Không biết phải làm sao để giành lại sự bình an. Đại chúng có từng trải qua những khoảnh khắc ấy không? Những đêm nằm xuống, đèn đã tắt, nhưng trong lòng lại không nguôi sợ hãi. Những lúc chỉ một tiếng động nhỏ cũng khiến tim ta giật thót. Những khi đang yên đang lành bỗng thấy lạnh sống lưng, thấy bóng tối như phủ xuống tâm trí mình. Những ngày đi giữa đám đông nhưng lại thấy mình hoàn toàn cô độc, như bị mọi năng lượng xấu vây quanh. Và có những đêm vừa nhắm mắt lại là ác mộng ập đến, đè nén khiến ta giật mình tỉnh giấc, mồ hôi ướt đẫm, tim đập thình thịch, sợ đến mức không dám nhắm mắt ngủ tiếp. Đại chúng ơi, đó chính là lúc tâm ta không được hộ trì, đó chính là khi năng lượng xấu, nghiệp vi tế và bóng tối của vô minh đang tìm cách xâm nhập vào ta. Và nếu không biết một phương pháp đúng đắn để bảo vệ thân tâm, ta sẽ càng ngày càng yếu đuối, càng sợ hãi, càng dễ bị những cơn khủng hoảng vô hình điều khiển và bào mòn từ bên trong. Và rồi, điều đáng sợ nhất sẽ xảy ra, ta đánh mất chính mình. Nhưng đại chúng đừng sợ nữa. Đừng chạy trốn nữa. Đừng để những thứ vô hình tiếp tục điều khiển cảm xúc, tâm trí và số phận của mình nữa. Bởi vì ngay lúc này đây, ngay trong giây phút này, có một vị Đại Bồ Tát đang lặng lẽ đứng sau lưng mỗi chúng ta, đang đưa tay ra, chờ ta nắm lấy. Ngài là người đã bước vào tận cùng địa ngục để cứu những linh hồn đau khổ nhất. Ngài là người đã phát ra lời thề vĩ đại làm rung chuyển cả cõi nhân thiên, địa ngục vị không, thệ bất thành Phật, địa ngục chư trống, còn thề không thành Phật. Ngài chính là Địa Tạng Vương Bồ Tát, vị Bồ Tát của từ bi và sức mạnh kiên định trước hắc ám. Ngài không bao giờ bỏ rơi bất cứ ai, nhưng Ngài chỉ có thể cứu người chịu mở lòng hướng đến Ngài. Từ giây phút này, tôi muốn đại chúng nhìn vào chính mình và tự hỏi, đại chúng đã để Địa Tạng bước vào cuộc đời mình chưa? Đại chúng đã từng thật sự hướng tâm về Ngài và xin Ngài hộ trì chưa? Hay ta chỉ biết đến Ngài qua những lá bùa treo trên đầu giường, những tượng nhỏ đặt trong tủ kính, nhưng chưa một lần thành tâm quán tưởng, chưa một lần kết nối với năng lượng vĩ đại của Ngài? Nếu chưa, thì hôm nay chúng ta sẽ làm điều đó. Chúng ta sẽ học cách quán tưởng Địa Tạng một cách đúng đắn, không phải mê tín, không phải ám thị, mà là kết nối với một nguồn lực tâm linh có thật, đang tồn tại, đang chờ ta đánh thức. Đại chúng hãy nghe tôi nói thật rõ điều này, khi ta biết quán tưởng Địa Tạng đúng pháp, thân ta sẽ được hộ, tâm ta sẽ được giữ, và không một thế lực nào, dù là hữu hình hay vô hình, có thể làm hại ta. Nhưng trước khi đi vào phương pháp,
Đại chúng phải hiểu nguyên lý của việc hộ thân hộ tâm. Thân và tâm vốn không tách rời. Khi tâm an, thân sẽ tự khắc bình an. Khi tâm sợ, thân sẽ suy yếu và trở thành mồi cho những năng lượng xấu bám vào. Địa Tạng Vương Bồ Tát không chỉ hộ thân ta khỏi tai ương tai nạn, mà quan trọng hơn, Ngài hộ tâm ta khỏi sự tàn phá của phiền não, sợ hãi và vô minh. Đó mới là điều khó nhất và quan trọng nhất, bởi một cái thân bị thương có thể chữa lành, nhưng một cái tâm rạn nứt thì có thể dẫn ta đi vào hố sâu bóng tối cả một đời. Khi quán tưởng Địa Tạng, chúng ta không chỉ đang xin sự bảo vệ bên ngoài, mà chúng ta đang đốt lên một ngọn lửa sáng bên trong mình, để bóng tối không còn đất sống trong tâm này nữa. Đại chúng có bao giờ tự hỏi tại sao người ta sợ bóng tối không? Không phải vì không có ánh sáng, mà vì trong bóng tối người ta không thấy được gì, không biết được điều gì đang đến, nên tâm sinh sợ hãi. Cũng như vậy, những góc sâu của nội tâm ta, nơi ta giấu nỗi đau, sự yếu đuối, những vết thương chưa lành, chính là bóng tối khiến ta bất an. Và Minh Châu trong tay Địa Tạng chính là ánh sáng soi thấu bóng tối đó. Khi ta quán tưởng ánh sáng của Ngài chiếu rọi vào thân tâm ta, thì từng mảng tối của lo âu, trầm cảm, sân hận, nghi ngờ, tự ti đều bị xua tan. Đó là hộ tâm. Còn tích trượng mà Ngài cầm trong tay, mỗi khi gõ xuống đất là khiến đất rung trời chuyển, không phải chỉ để trấn áp ma quỷ bên ngoài, mà còn để trấn dẹp những nghiệp lực bên trong ta đang muốn trỗi dậy, kéo ta xuống. Đó là hộ thân, một ánh sáng chiếu soi, một tích trượng trấn giữ. Đó là hai yếu tố quan trọng nhất khi ta quán tưởng Địa Tạng. Nhưng còn một điều nữa quan trọng hơn tất cả, Ngài là biểu tượng của hiếu hạnh. Một người có hiếu tâm mạnh, trời đất đều hộ trì. Một người vô hiếu, tổn phước, dễ bị nghiệp xấu bám theo. Khi ta hướng về cha mẹ, làm người con biết ơn và báo đáp, đó là lúc tâm ta mạnh nhất. Và khi tâm ta mạnh, không thế lực nào chạm nổi. Vì vậy, quán Địa Tạng không chỉ là quán một hình tượng, mà là quán một đại hạnh vĩ đại, giúp ta trở thành con người tốt và vững vàng hơn. Đại chúng ơi, khi tôi nói đến đây, có ai cảm thấy nơi lồng ngực mình đang rung lên không? Đó chính là tín căn đang sống dậy. Đó là nhân duyên của mình với Địa Tạng đang mở ra. Nếu đại chúng còn đang hoài nghi, còn đang phân vân, tôi chỉ xin một điều, đừng vội phủ nhận khi chưa thực hành. Đừng để lý trí non nớt ngăn trái tim bước vào con đường an lạc. Phải tự mình trải nghiệm sức mạnh hộ thân, hộ tâm từ Ngài thì mới hiểu được niềm hạnh phúc thật sự là như thế nào. Từ giờ phút này, tôi muốn đại chúng lắng nghe từng chữ tôi nói, bởi mỗi chữ đều là một chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa tâm linh đang bị khóa chặt trong trái tim ta. Và tôi muốn nhắc lại lần nữa, hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay lúc này, vì những bài pháp tiếp theo sẽ là hành trình chúng ta cùng nhau bước sâu vào ánh sáng của Địa Tạng. Đừng để hành trình đó bỏ lỡ vì một phút lơ là. Mỗi lần đại chúng nghe pháp là mỗi lần nghiệp được hóa giải. Mỗi lần đại chúng quán tưởng là mỗi lần tâm được bảo vệ. Và bây giờ đây, đại chúng hãy ngồi yên. Đôi mắt khép nhẹ, cảm nhận từng hơi thở, bởi trong phần tiếp theo, tôi sẽ dẫn dắt đại chúng đi vào phương pháp quán tưởng Địa Tạng đúng đắn. Để từ hôm nay về sau, không điều gì có thể khiến đại chúng phải sợ hãi thêm nữa. Khi biết quán tưởng Địa Tạng, chúng ta không còn đi một mình. Chúng ta có một vị Đại Bồ Tát đi phía sau. Một vị Đại Bồ Tát luôn dõi theo và bảo vệ, miễn là ta biết cách kết nối. Đại chúng đã sẵn sàng chưa? Nếu sẵn sàng rồi, xin hãy giữ tâm mình thật vững, bởi những điều tôi sắp nói tiếp theo đây có thể cứu lấy cuộc đời của quý vị. Đại chúng thân mến, bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần thực hành quan trọng nhất, quán tưởng Địa Tạng để hộ thân, hộ tâm. Nhưng trước khi thực hành, tôi cần đại chúng phải hiểu rằng không có sự hộ trì nào đến với một trái tim thờ ơ, không có ánh sáng nào có thể chiếu vào một cánh cửa đang đóng kín. Vì vậy, điều đầu tiên đại chúng cần mở chính là niềm tin, không phải niềm tin mù quáng, mà là niềm tin đến từ khát vọng muốn thoát khỏi đau khổ, muốn tự cứu lấy tâm mình trước khi nó bị bóng tối cuốn đi. Nếu đại chúng đã từng trải qua nỗi hoảng loạn vô cớ, từng lo âu đến khó thở, từng sợ bóng tối không muốn ngủ một mình, từng có cảm giác có thứ gì đó vô hình đi theo mình, từng mơ những giấc mơ kỳ lạ khiến người mệt mỏi cả đêm không yên, từng cảm thấy cuộc đời mình như bị một thế lực nào đó cản trở, thì xin hãy hiểu, tất cả những biểu hiện ấy là lời cảnh báo của tâm. Khi tâm yếu, tà nhập; khi tâm rỗng, nghiệp lấp vào; khi tâm thiếu ánh sáng, bóng tối chiếm chỗ. Đó là lý do vì sao người ta thường nói,
người đang đau khổ và sợ hãi là người dễ bị tổn thương nhất trên đời. Nhưng cũng chính vì vậy, người ấy chính là đối tượng được Địa Tạng Vương Bồ Tát thương xót nhất, muốn cứu nhất. Đại chúng đừng nghĩ rằng mình quá nhỏ bé để Ngài để mắt đến. Chính những linh hồn yếu đuối nhất mới là những linh hồn Ngài đặt trong tay đầu tiên. Và bây giờ, tôi sẽ chỉ cho đại chúng cách để tự đặt mình trong vòng tay hộ trì của Ngài. Hãy bắt đầu bằng hơi thở. Hơi thở là cánh cửa dẫn tâm quay về thân. Hít thật sâu, giữ hơi 3 giây, rồi thở chậm rãi. Mỗi lần hít vào, hãy cảm nhận như đang đón ánh sáng của Địa Tạng đi vào cơ thể. Mỗi lần thở ra, hãy tưởng rằng mình đang xua hết nỗi sợ hãi và phiền não ra khỏi tâm mình. Thân yên thì tâm yên thì thân mạnh. Khi nhịp thở đã ổn định, đại chúng hãy tưởng tượng phía sau lưng mình có một bóng hình oai nghi, đứng thật vững, thật gần, như đang che chở, như đang sẵn sàng đưa tay ra nâng đỡ mỗi khi ta sắp ngã. Đó là Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ngài không lộ ra khuôn mặt dữ dội hay đáng sợ, mà ngược lại, khuôn mặt Ngài tràn đầy từ bi và sự cương nghị. Đôi mắt Ngài là ánh sáng xuyên qua bóng tối vô minh. Ánh sáng ấy có màu đỏ hoặc vàng rực, đại chúng hãy chọn màu mà tâm mình cảm thấy an toàn nhất. Hãy tưởng tượng ánh sáng ấy lan ra, bao phủ toàn thân. Càng thở, ánh sáng càng mạnh. Càng hình dung, ánh sáng càng bao trùm toàn bộ không gian xung quanh mình. Ánh sáng ấy không phải chỉ là ánh sáng, nó là lá chắn, nó là áo giáp, nó là năng lượng của đại từ bi và đại nguyện. Nó khiến cho mọi tà khí phải rút lui, mọi năng lượng xấu phải tan biến, mọi sợ hãi trong lòng ta phải trốn chạy. Đại chúng ơi, khi làm được như vậy, thân đã bắt đầu được hộ. Nhưng hộ thân chỉ mới là phần ngoài, quan trọng nhất là hộ tâm. Vì nếu tâm vẫn còn sợ, ánh sáng sẽ yếu. Nếu tâm vẫn còn loạn, bóng tối vẫn tìm đường để chui vào. Tâm bất động thì thân bất xâm. Làm sao để tâm bất động? Chính là quán hạnh Địa Tạng. Hãy nhìn vào hình ảnh Địa Tạng trong tâm trí mình. Ngài ngồi trên tòa sen, tay cầm minh châu tỏa sáng. Viên minh châu ấy không phải để trang trí, mà để soi sáng. Nhưng Ngài không soi bên ngoài, Ngài soi vào sâu thẳm trong tâm chúng ta. Khi đại chúng quán tưởng viên ngọc ấy chiếu thẳng vào lòng mình, nghĩa là đang soi vào những vết thương lâu nay ta trốn tránh. Hãy để ánh sáng ấy dọi đến nơi sâu nhất của tâm, nơi chứa đựng những ký ức đau buồn, những nỗi tủi thân, những lời trách móc, những lần ta bị phản bội, bị bỏ rơi, bị xem thường. Hãy để tất cả hiện ra dưới ánh sáng của Ngài. Chỉ khi nhìn thẳng vào bóng tối, ta mới có thể xóa được nó. Đó là lúc tâm bắt đầu được hộ. Tiếp theo, hãy quán tưởng tích trượng của Ngài. Đại chúng hãy hình dung rằng mỗi khi tâm ta chuẩn bị sinh ra một nỗi lo vô cớ, một ý nghĩ tiêu cực, một cơn sợ hãi không lý do, thì Ngài dậm tích trượng xuống đất một cái thật mạnh. Âm thanh ấy vang như sấm, khiến đất trời chấn động, nhưng không làm ta sợ. Ngược lại, ta thấy an tâm vô cùng. Vì ta biết rằng mọi tà niệm đang trỗi dậy trong lòng mình đã bị chặn đứng. Rung động ấy là lời tuyên bố của Địa Tạng, tâm này có ta trấn giữ. Không lực nào được phép xâm phạm. Khi quán như vậy, đại chúng sẽ cảm nhận được sự kiên cường trỗi lên trong lồng ngực. Không phải hùng hổ, mà là vững chắc. Không phải cứng đầu, mà là bất động. Đó chính là hộ tâm đích thực. Nhưng vẫn còn một điều quan trọng mà tôi đã nói từ trước, hiếu tâm. Vì sao Địa Tạng được gọi là vua của những người con hiếu? Vì Ngài đã dùng hiếu hạnh để mở ra đạo lớn. Vì Ngài đã lấy tình yêu thương dành cho mẹ mình mà phát lời đại nguyện cứu độ khắp cõi. Khi người có hiếu, tâm người ấy sáng. Khi tâm sáng, ta không thể xâm nhập. Có một người con hiếu đang bước đi giữa đời, đó là người mà tất cả chư thần đều muốn che chở. Còn một người vô tâm với đấng sinh thành, dù có đeo bùa gì, có đọc kinh gì, phước của người ấy cũng đang ngày một mỏng dần. Vì vậy, khi quán tưởng Địa Tạng, hãy nguyện rằng con xin hộ thân, hộ tâm này không chỉ cho con, mà để con được là chỗ dựa cho cha mẹ. Để con có sức mạnh mà báo đáp thâm ân đã sinh thành dưỡng dục. Khi lời nguyện xuất phát từ hiếu tâm, sức mạnh của nó lớn lên gấp trăm lần. Không cần ngôn từ trau chuốt, chỉ cần một câu phát từ tim, con xin Địa Tạng Vương Bồ Tát gia hộ cho con đủ trí, đủ lực để làm tròn chữ hiếu. Chỉ cần như vậy, bóng tối sẽ rời xa rất nhanh, vì tâm hiếu là tấm khiên mạnh nhất mà con người có thể sở hữu. Đại chúng ơi, lúc này tôi muốn đại chúng tiếp tục nhắm mắt lại và lặp theo tôi trong thầm lặng, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Chỉ câu ấy thôi, không cần niệm nhiều, chỉ cần niệm với một tâm duy nhất, con tin.
mỗi chữ nương theo hơi thở. Hơi thở vào, tiếp nhận ánh sáng. Hơi thở ra, tiễn hết sợ hãi. Khi niệm, đừng vội xin cái gì. Đừng vội cầu cái gì, chỉ cần kết nối. Vì khi kết nối đủ mạnh, Ngài hiểu tất cả. Ngài sẽ tự biết ta cần gì. Và điều Ngài cho ta sẽ luôn vượt hơn điều ta xin. Mỗi câu danh hiệu như một cú siết chặt tay với Ngài. Một khi đã nắm tay Địa Tạng thì không bóng tối nào kéo ta đi được nữa. Vậy nên, thực hành này đơn giản nhưng cực kỳ quan trọng. Thở, quán ánh sáng, quán minh châu chiếu soi, quán tích trượng chấn tâm, khởi hiếu tâm, niệm danh hiệu. Mỗi ngày chỉ cần vài phút thôi, nhưng nếu làm với tất cả trái tim, chỉ một thời gian ngắn đại chúng sẽ thấy những cơn ác mộng biến mất. Cảm giác sợ hãi giảm hẳn, những năng lượng tiêu cực không còn dám đến gần. Đại chúng sẽ thấy bản thân bình tĩnh hơn trong mọi hoàn cảnh. Người trong nhà hòa thuận hơn, công việc suôn sẻ hơn, sức khỏe tốt hơn. Và quan trọng nhất, tâm sẽ không còn dễ bị tổn thương nữa. Người nào tâm mạnh, người đó sống nhẹ. Người nào tâm vững, người đó sống thắng nghiệp. Người nào được Địa Tạng hộ trì, người đó bước giữa đời mà bóng tối phải tránh đường. Tôi biết sẽ có người trong đại chúng lúc này vẫn còn đang nghi ngờ, vẫn còn đang nghĩ, chỉ tưởng tượng thôi mà giúp được gì. Chỉ niệm vài câu mà bảo hộ được thân tâm sao? Tôi xin trả lời thật mạnh, đúng, bởi vì tâm dẫn đầu mọi nghiệp. Tâm tạo ra nỗi sợ, tâm cũng xua tan nỗi sợ. Tâm sinh ra phiền não, tâm cũng có thể dập tắt phiền não. Địa Tạng không phải phép màu đến từ bên ngoài, Địa Tạng là ánh sáng đánh thức từ bên trong. Và phép màu lớn nhất trên đời là khi chính ta đứng lên bảo vệ tâm mình. Địa Tạng chỉ trao cho ta sức mạnh, nhưng ta phải tự bước đi. Hãy nhớ điều này khi đại chúng quán tưởng Địa Tạng, không phải đại chúng đang trông chờ một vị thần linh đến cứu rỗi, mà là đại chúng đang đánh thức vị Bồ Tát ngủ trong trái tim mình. Ánh sáng chiếu ra từ Địa Tạng trong tâm tưởng chính là ánh sáng có thật trong nội tâm ta, từ lâu bị che mờ bởi đau khổ, sợ hãi và vô minh. Khi tâm ta sáng, ta chính là người hộ thân, hộ tâm mạnh mẽ nhất của chính mình. Đến đây, tôi muốn nhắc đại chúng một điều rất quan trọng từ đầu đến giờ, nếu trong lòng có chút rung động. Nếu có khoảnh khắc nào đó, đại chúng thấy mình được xoa dịu, được động viên, được tiếp thêm sức mạnh, thì đó chính là nhân duyên của đại chúng với Địa Tạng đang hiện hành. Đừng bỏ lỡ. Hãy bấm đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ để hành trình chuyển hóa này không bị đứt đoạn. Để mỗi ngày chúng ta còn được gặp nhau trong ánh sáng và từ bi của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Kênh này sẽ là nơi nâng đỡ tâm hồn đại chúng mỗi khi yếu lòng, là nơi có lời Pháp giúp đại chúng đứng dậy khi ngã quỵ. Nếu đời nhiều bão giông thì hãy để Pháp là mái hiên che tâm mình. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn đại chúng thực hành một bài quán tưởng dẫn dắt hoàn chỉnh. Tôi sẽ nói, đại chúng chỉ cần nhắm mắt và làm theo từng lời. Chúng ta sẽ cùng đi vào một pháp môn hộ tâm sâu hơn. Chỉ cần đại chúng thực hành trọn vẹn, tôi dám chắc sẽ có sự chuyển hóa ngay trong lần đầu tiên. Đại chúng có biết không, khi chúng ta quán tưởng Địa Tạng Vương Bồ Tát, điều quan trọng nhất không phải là chúng ta đang nhìn thấy Ngài bằng đôi mắt trần, mà là chúng ta đang đánh thức phần thiêng liêng nhất bên trong mình. Bởi vì trong mỗi người chúng ta đều có một phần tâm Địa Tạng, một phần hằng muốn bảo hộ, cứu giúp, che chở chính mình và mọi người thoát khỏi bóng tối mê lầm. Khi đại chúng nhắm mắt lại, quán tưởng một vầng sáng đỏ rực như ánh lửa huyền nhiệm đang ngự trên đỉnh đầu, đó chính là tín hiệu để nội lực của sự tỉnh thức bừng dậy. Mỗi khi thân ta bất an, mỗi khi tâm ta hoang mang, mỗi khi cuộc đời như muốn quật ngã ta, chỉ cần một niệm hướng về Địa Tạng, năng lượng bảo hộ bắt đầu vận hành. Tôi xin thưa rằng, quán tưởng Địa Tạng không phải là tưởng tượng vô hình vô nghĩa, mà là đang củng cố gốc rễ của niềm tin, tiếp nối dòng sinh lực từ ngàn vạn kiếp của chính ta. Một người mà trong tâm có Địa Tạng thì có thể đối mặt với mọi bóng tối, bởi vì họ biết dù là địa ngục sâu nhất, ánh sáng từ tâm vẫn luôn đủ sức chiếu rọi. Nhiều người hỏi tôi, thưa thầy, liệu một niệm Địa Tạng có thực sự bảo vệ được chúng con trước bão giông cuộc đời? Tôi nói, không phải một niệm, mà là sự kiên cố thủ hộ từ chính niềm tin mà các con đặt vào Ngài. Đời người chẳng khi nào yên ổn mãi. Khi bình yên, ta dễ quên tu, khi hoạn nạn, ta lại cuống cuồng cầu xin. Nhưng Địa Tạng không mong ta chỉ gọi Ngài khi đau khổ, Ngài mong ta luôn nhớ đến Ngài để tâm mình đừng rơi vào mê lạc. Quán tưởng Địa Tạng là một sự rèn luyện của nội tâm. Nếu đại chúng nghĩ rằng hôm nay tôi nghe Pháp, tôi quán tưởng một chút cho vui,
mai tôi bỏ quên thì năng lực này sẽ yếu đi. Hãy quán tưởng như hơi thở, như một phần tự nhiên của cuộc sống, để mỗi bước đi đều có địa tạng soi đường, mỗi lời nói đều có địa tạng dẫn dắt, mỗi suy nghĩ đều được địa tạng thanh lọc. Đại chúng cứ thử đi, trước khi ngủ, đặt tay nhẹ lên trái tim mình, niệm Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, quán tưởng một vầng sáng từ nơi trái tim lan ra, ôm lấy toàn thân như một áo giáp bất khả xâm phạm. Mọi phiền não sẽ mềm đi, mọi đau nhức sẽ êm lại, giấc ngủ sẽ trọn vẹn trong ánh sáng hộ trì. Rồi sáng thức dậy, khi chân chưa chạm đất, hãy nhớ niệm lại một lần nữa. Đó là nghi thức tự tạo phước lành, tự che chở cho mình trước khi đối mặt với thế gian bộn bề. Đừng đợi đến khi phong ba đến mới lo tìm nơi trú ẩn, mà hãy dựng ngôi nhà bình an trong chính nội tâm mình từ bây giờ, từ hôm nay. Có những kiếp trước, ta từng hoang mang giữa bóng tối. Có những nghiệp duyên, ta từng đau đớn đến tận cùng. Có những lần ta khóc mà chẳng biết vì sao. Địa Tạng biết hết. Ngài chẳng phán xét ta vì ta từng sai, Ngài chỉ thương ta vì ta quên mất con đường trở về. Mỗi khi quán tưởng Địa Tạng, ta như đang nói với chính mình rằng con xứng đáng được yêu thương, con xứng đáng được bảo hộ, con xứng đáng bước ra ánh sáng. Và khi lời khẳng định ấy được lặp đi lặp lại bằng sự quán tưởng nhất tâm, đại chúng sẽ thấy mình mạnh mẽ hơn mỗi ngày. Tôi nói thật với đại chúng điều này, thế gian có thể cướp đi tiền tài, sức khỏe, địa vị của ta, có thể khiến ta mất mát, tổn thương, vấp ngã, nhưng thế gian không thể cướp đi Địa Tạng trong lòng ta. Trừ khi chính ta tự từ bỏ, nên hãy quán tưởng như đang cầm trong tay một viên ngọc châu quý giá nhất đời mình. Đừng để bất cứ ai hay bất cứ nỗi đau nào lấy mất. Địa Tạng là điểm tựa để ta không sợ hãi nữa, không chao đảo nữa, không cô độc nữa. Từ hôm nay, mỗi khi bước ra đường, hãy thầm nghĩ, Địa Tạng đi cùng tôi. Mỗi khi làm điều gì lương thiện, hãy nhớ Địa Tạng đang mỉm cười với tôi. Mỗi khi gặp khó khăn, hãy nói, Địa Tạng sẽ không bỏ rơi tôi. Chỉ cần vậy thôi, tâm hộ thân, Phật hộ tâm. Bởi vì khi đại chúng có Địa Tạng trong tâm, ngay cả ma chướng cũng phải tránh xa. Khi tâm ta sáng, bóng tối không còn chỗ bám víu. Khi tâm ta vững vàng, không ai có thể quật ngã ta. Khi tâm ta hướng về Địa Tạng, ta đang kết nối với một nguồn năng lượng bất diệt. Đó là lý do vì sao tôi tha thiết mong rằng từng người ở đây, nếu thực sự muốn cuộc đời mình hóa giải được những nghiệp lực đang đè nặng, nếu muốn tự thân bước ra kiếp nạn và mở đường chuyển hóa, thì hãy bắt đầu ngay từ việc quán tưởng Địa Tạng mỗi ngày. Không cầu kỳ, không hình thức, chỉ cần chân thành. Và đại chúng thân mến, nếu đang nghe những lời này mà trong lòng cảm thấy có gì đó rung động, có gì đó như một sự thức tỉnh chợt bừng lên, xin hãy để cho cảm xúc ấy trở thành hạt giống đầu tiên của hành trình hộ thân hộ tâm. Đừng để nó trôi đi, đừng để ngày mai mới bắt đầu, bởi vì ngày mai có khi không đến. Hãy nắm lấy giây phút này, bởi vì ngay lúc này Địa Tạng đang ở cạnh ta, đang lắng nghe từng nhịp đập trái tim ta. Đại chúng thân mến, trong lúc chúng ta quán tưởng Địa Tạng, hãy nhớ rằng tâm chúng ta chính là mảnh đất sinh ra mọi hình bóng. Nếu tâm loạn, hình ảnh Địa Tạng sẽ nhạt mờ. Nếu tâm tĩnh, hình ảnh Địa Tạng sẽ hiển hiện. Đó chính là lý do tu tập. Đừng nghĩ rằng mình phải tưởng thật rõ, phải thấy được từng chi tiết của Ngài thì mới linh nghiệm. Chỉ cần đại chúng giữ được niềm tin bền chắc và cảm nhận ánh sáng từ Ngài đang lan tỏa trong huyết mạch mình, thì dù chưa thấy, Ngài vẫn đang hiện diện một cách nhiệm màu. Có khi một câu niệm danh hiệu Ngài trong lúc ta run rẩy giữa hiểm nguy lại có sức mạnh cứu độ hơn cả trăm thời tụng kinh trong lúc tâm lơ là. Bởi vì khi đó, ta niệm bằng sinh mệnh, bằng niềm tin không còn đường lui, bằng sự nương tựa trọn vẹn. Trong khoảnh khắc ấy, Địa Tạng chính là sự sống, là hơi thở, là con đường duy nhất dẫn ta vượt khỏi vực sâu. Nhiều người nói với tôi rằng họ đã từng quán tưởng Địa Tạng, nhưng rồi cuộc đời vẫn không thay đổi. Tôi hỏi họ, các con quán tưởng bằng tâm cầu giải thoát hay bằng tâm mong đổi vận? Đại chúng ơi, khi ta chỉ muốn Phật ban phước để hết khổ mà không chịu nhìn lại nghiệp của mình, thì dù Phật có thương cũng chẳng thể làm trái nhân quả. Quán tưởng Địa Tạng là để ta đủ sáng suốt, nhìn rõ nguyên nhân của đau khổ, đủ mạnh mẽ chuyển hóa, đủ kiên định không còn tái lặp lầm sai. Khi gốc rễ thay đổi, nghiệp mới hóa giải. Khi tâm sáng, đời tất chuyển. Đừng mong phép màu đến từ bên ngoài, bởi vì phép màu mạnh nhất chính là khi đại chúng biết tự thay đổi chính mình. Hôm nay, tôi muốn đại chúng cùng tôi thực tập ngay trong giây phút này. Hãy nhẹ nhàng nhắm mắt lại, nếu có thể, thả lỏng đôi vai
và nghe từng lời tôi nói như dòng nước đang chảy vào lòng. Hãy tưởng tượng thân mình đang ngồi trên một đóa sen lớn, dưới chân là biển nghiệp chập trùng, nhưng đóa sen ấy vẫn vững chãi như núi. Rồi phía trước mặt ta, một ánh sáng đỏ dần hiện lên, rực rỡ như một viên minh châu giữa đêm đen. Ánh sáng ấy rộng mở, và trong lu mi sáng ấy, Địa Tạng Vương Bồ Tát từ từ xuất hiện, tay cầm tích trượng chấn động cả 10 phương, tay giữ minh châu chiếu rọi tận vực sâu. Ngài nhìn ta, không trách móc, không phán xét, chỉ là một ánh mắt chan chứa tình thương, như người cha tìm được đứa con lưu lạc đã quá lâu trong cõi khổ. Khi ánh mắt ấy giao với ánh mắt ta, mọi đau thương từng kìm nén, mọi nỗi sợ từng dồn nén, tất cả như được gột rửa. Ta không còn cảm thấy mình bé nhỏ, lạc lõng nữa. Ta biết rằng ta đã thuộc về ánh sáng. Địa Tạng đưa tay và ánh sáng từ Ngài nhập vào trái tim ta, lan ra khắp thân. Toàn thân ta được bao bọc bởi một trường khí an lành như áo giáp vô hình, khiến không yêu ma nào có thể xâm nhập. Rồi Ngài nói với ta, không bằng lời, mà bằng rung động của tâm, con đã đi đủ lâu trong bóng tối. Hãy trở về với ánh sáng của con. Chỉ một thông điệp ấy thôi đã khiến dòng nước mắt bao kiếp chờ đợi ùa ra. Ta khóc như chưa từng được khóc, nhưng đó không phải là giọt nước mắt khổ đau, mà là nước mắt của an trú, của được chở che, của tìm thấy chính mình. Khi ta mở mắt trở lại, thân ta vẫn ngồi nơi đây, nhưng tâm ta đã trở về cõi Phật. Đó chính là sức mạnh của quán tưởng. Đại chúng không cần tài cán gì lớn lao. Chỉ cần một niệm hướng về Địa Tạng, hư không sẽ lắng lại, nghiệp lực sẽ yếu đi, oan gia trái chủ sẽ tự rời xa vì họ biết ánh sáng đang bảo hộ ta. Ta không còn trống rỗng nữa, ta đã kết nối với Ngài. Và từ giây phút ấy, Địa Tạng không chỉ bảo vệ ta trong một thời khắc, mà Ngài bảo hộ ta trong từng sát na tỉnh giác. Trong cuộc đời, có những thứ chúng ta có thể mất đi bất cứ lúc nào, sức khỏe, tiền tài, người thân, công việc, danh dự. Nhưng quán tưởng Địa Tạng là thứ không ai lấy được của ta, không gì có thể phá hủy. Kể cả khi thân này hoại diệt, thì năng lượng Địa Tạng trong tâm ta sẽ dẫn đường để ta không lạc vào bóng tối nữa. Hộ thân chỉ là phần nhỏ, hộ tâm mới là căn bản. Thân có mạnh mẽ mà tâm yếu mềm, ta vẫn khổ. Nhưng khi tâm vững, cho dù thân có bệnh, cho dù nghèo khổ hay cô đơn, ta vẫn có chỗ nương về. Vậy nên tôi xin tha thiết với đại chúng, nếu đã nghe đến đây, xin đừng chỉ nghe rồi để đó. Hãy âm thầm thực tập mỗi ngày, chỉ 3 phút thôi cũng đủ gieo một hạt giống bình an. Rồi dần dần 3 phút sẽ thành 10 phút sẽ thành một thời, và sẽ đến lúc đại chúng không còn cần cố gắng nữa, vì Địa Tạng đã trở thành hơi thở, trở thành cuộc sống của chính mình. Khi đó, ba nghiệp thanh tịnh, tâm sáng thân an, không quỷ mị nào dám bén mảng, không phiền não nào còn cơ hội nhen nhóm. Và nếu đại chúng cảm nhận pháp này giúp tâm mình khởi lên niềm tin và bình an, tôi xin mời đại chúng hãy cùng lan tỏa ánh sáng này bằng cách chia sẻ, đồng hành, cùng trở thành một phần của con đường chuyển hóa. Bởi mỗi lượt đại chúng bấm đăng ký, mỗi lượt bấm chuông, không chỉ là ủng hộ tôi, mà là gieo thêm một ngọn đuốc vào hành trình cứu khổ của Địa Tạng. Hãy để kênh Bước Chân Nhân Duyên trở thành nơi nương tựa tinh thần, nơi ta cùng nhau tu tập, cùng nhau vượt qua bóng tối đời mình. Đại chúng thân mến, chúng ta vừa trải qua những hơi thở an lành trong ánh sáng gia hộ của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Và tôi muốn đại chúng nhớ thật rõ điều này, quán tưởng không phải chỉ là lúc tâm an, mà là đặc biệt cần trong những giây phút tâm loạn. Khi chúng ta vui, quán tưởng là hoa; khi chúng ta khổ, quán tưởng chính là phao cứu sinh. Có những ngày thân ta yếu mệt, đầu óc rối bời, nỗi sợ vô hình cứ trực bóp nghẹt lồng ngực. Có những đêm mắt nhắm mà hồn không yên, những suy nghĩ đen tối kéo ta xuống đáy sâu. Trong khoảnh khắc ấy, đại chúng đừng bao giờ quên Địa Tạng. Hãy khẽ khàng gọi danh Ngài, hãy để ánh sáng của Ngài tràn vào từng lỗ chân lông như dòng nước mát dập tắt đám cháy phiền não. Địa Tạng chính là điểm tựa của mọi linh hồn đang run rẩy giữa dông bão cuộc đời. Tôi biết đại chúng, trong đời sống này, đã có lúc từng cảm thấy mình cô độc đến nỗi tưởng chừng như chẳng ai còn ở bên cạnh mình nữa. Nhưng sự cô độc ấy là vì ta quên rằng Địa Tạng vẫn luôn đứng ngay sau lưng ta, chỉ chờ ta quay đầu để thấy. Ngài chưa từng rời bỏ, chúng ta mới là người bỏ quên Ngài giữa vòng xoáy, mưu cầu và khổ lụy. Vậy nên từ nay, mỗi khi trái tim trùng xuống, xin đại chúng hãy đặt tay lên đó và nói với chính mình, Địa Tạng đang bảo hộ ta. Chỉ câu ấy thôi đã đủ khiến tâm run rẩy hóa bình an.
Tôi muốn đại chúng cảm nhận thật sâu hình ảnh này. Trước mặt ta là địa tạng, phía sau ta là địa tạng, trên đầu ta là địa tạng, dưới chân ta cũng là địa tạng. Bốn phương tám hướng, nơi nào có ta, nơi đó có Ngài. Một niệm địa tạng khởi lên là muôn vàn oan nghiệp phải lùi bước. Một niệm địa tạng tròn đầy là mọi cửa ngục đều mở ra để ánh sáng tìm tới. Cho nên nếu đại chúng đang trên hành trình tu tập nhưng vẫn còn sợ hãi, vẫn còn lo âu, thì đó là bởi niềm tin của ta chưa được đặt trọn vẹn nơi Ngài. Hãy trao hết, giao hết, để tâm này nhẹ hơn muôn phần. Và đại chúng hãy lắng nghe điều này thật kỹ. Chiêu cảm pháp thân của địa tạng không đến từ hình ảnh mà ta tưởng trong đầu, mà đến từ sự chân thành sâu nhất nơi đáy tim. Nếu một người nghèo khổ không biết chữ, chỉ biết nhìn lên trời mà khấn Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, thì tâm họ vẫn kết nối được với Ngài mạnh mẽ, chẳng kém một vị hòa thượng tụng ngàn biến kinh mỗi ngày. Phật không nhìn hình thức, Phật chỉ thấy tấm lòng. Quán tưởng cũng như vậy, càng tự nhiên, càng chân thành, càng kết nối sâu. Đừng cố tưởng cho thật đẹp, hãy tưởng bằng sự thật của con tim. Đại chúng có biết vì sao Địa Tạng lại phát nguyện rằng địa ngục chưa trống, thề không thành Phật không? Vì Ngài thấy trong mỗi chúng sanh đều có một phần ánh sáng tuyệt đẹp, chỉ vì nghiệp lực che lấp mà chưa được bừng lên. Khi ta quán tưởng Địa Tạng, ta đang đánh thức phần ánh sáng ấy. Ta đang nói với nghiệp rằng người không còn quyền điều khiển ta nữa. Ta đang nói với sợ hãi rằng ta đã có Địa Tạng, ta không sợ ngươi nữa. Và ta đang nói với chính mình rằng con đường của ta là hướng thượng, là thoát khổ, là trở thành ánh sáng. Có những nghiệp ta chưa đủ sức trả trong kiếp này, nhưng nhờ quán tưởng Địa Tạng, nghiệp ấy không còn đổ xuống dồn dập như trước nữa. Có những oan gia từng đeo bám ta hàng năm, giờ đây họ cũng được ánh sáng từ Ngài xoa dịu, tâm họ nguôi lại, họ không còn oán hận ta nữa. Đó chính là hộ thân và hộ tâm. Hộ thân là bảo vệ ta khỏi tai họa, hộ tâm là hóa giải từ gốc rễ để mọi tai họa không còn lý do xuất hiện. Địa Tạng không chỉ giúp ta vượt qua khổ nạn hiện tại, mà còn giúp ta dần thoát khỏi vòng lặp khổ đau kéo dài từ nhiều kiếp. Đại chúng thân mến, mỗi lời tôi nói ra đây không chỉ là lời chia sẻ mà là sự chuyển trao mà chính Địa Tạng đang muốn gửi đến từng người ngồi trước pháp này. Nếu hôm nay đại chúng lắng nghe và áp dụng, không chỉ ngày mai mà toàn bộ phần đời còn lại, đại chúng sẽ khác. Đại chúng sẽ sống với một vầng ánh sáng trong tâm, một sự vững chãi không gì lay chuyển. Người khác có thể chưa thấy sự thay đổi đó ngay, nhưng chính đại chúng sẽ cảm nhận rõ ràng từng ngày từng chút một. Bình an sẽ lớn lên trong ta, niềm tin sẽ vững lên trong ta, ánh sáng sẽ mãnh liệt trong ta. Và trong giây phút này, nếu đại chúng cảm nhận được năng lượng của pháp thoại đang lan tỏa khắp thân tâm mình, xin đừng giữ lại cho riêng mình. Hãy trở thành một cánh tay nối dài của Địa Tạng, đưa pháp này đến với những ai còn đang chìm trong bóng tối. Một lời chia sẻ có thể cứu một cuộc đời. Một lượt đăng ký vào kênh Bước Chân Nhân Duyên có thể tạo duyên lớn cho biết bao người hữu duyên được nghe pháp. Mỗi hành động nho nhỏ đều tích lại thành phước lành lớn lao. Tôi tin rằng không phải ngẫu nhiên mà hôm nay đại chúng nghe được những lời này. Đây là nhân duyên của nhiều kiếp. Đây là lời mời gọi từ Địa Tạng gửi đến chính đại chúng. Đại chúng thân mến, càng đi sâu vào pháp quán tưởng Địa Tạng, chúng ta càng thấy rõ một điều rằng mọi bảo hộ mà ta đang tìm kiếm bên ngoài thật ra đều đang nằm sẵn trong chính trái tim mình. Nhưng vì tâm ta bị bao phủ bởi quá nhiều bóng tối của sân hận, bóng tối của tham dục, bóng tối của nghi ngờ, bóng tối của những vết thương chưa lành, nên ánh sáng ấy chưa tỏa dạng được. Địa Tạng Vương Bồ Tát không mang ánh sáng từ ngoài chiếu vào ta, Ngài chỉ khơi dậy ánh sáng mà ta vốn có. Ngài không cho ta sức mạnh mới, Ngài chỉ đánh thức sức mạnh mà ta đã bỏ quên. Và Ngài không ban bình an từ đâu xa, chính Ngài dạy ta cách tự thắp bình an trong từng hơi thở. Khi đại chúng quán tưởng Địa Tạng, hãy xem đó như hành trình trở về với chính mái nhà tâm linh của mình. Bởi vì từ bao kiếp ta đã đi quá xa, lang thang nơi trần thế mà không tìm được lối về. Nhiều khi ta tưởng chừng đã chạm được hạnh phúc, nhưng rồi lại mất nó thật nhanh. Ta tưởng mình đã có được bình an, nhưng rồi chỉ một biến cố nhỏ thôi cũng đủ khiến tâm xáo động trở lại. Đó là vì ta đang bám víu vào những thứ vô thường. Hộ thân không chỉ là tránh tai nạn, hộ tâm không chỉ là giảm khổ đau, mà là khiến tâm ta vững vàng trước mọi đổi thay. Khi tâm đứng vững, thì cho dù đời có nghiêng ngả, ta vẫn bình an giữa dông bão. Hãy thử nhìn lại đời sống của mình, có bao nhiêu lần ta run rẩy trước những điều chưa xảy ra. Có bao nhiêu đêm ta thao thức chỉ vì một lời nói làm tổn thương.
có bao nhiêu nước mắt ta đã rơi vì những thứ không đáng để rơi. Khi những sợ hãi, lo toan, oán trách ấy tràn đến, chúng ta thường nghĩ cuộc đời bất công, nghĩ số phận ngược đãi mình. Nhưng liệu có khi nào ta tự hỏi tại sao ta lại dễ tổn thương đến vậy? Bởi vì tâm ta đang trống, bởi vì bên trong không có trụ. Và chính vì thế, ta cần quán tưởng Địa Tạng để tâm có chỗ nương, để bản thân không bị gió đời cuốn đi nữa. Mỗi khi đại chúng bước ra khỏi cửa nhà vào buổi sáng, thế giới bên ngoài có thể mang đến những điều không lường trước, một xung đột bất chợt, một sự cố bất ngờ, một tin xấu có thể làm đảo lộn cả ngày. Vì vậy mà tôi luôn nhắc trước khi đặt chân ra khỏi giường, hãy nhất tâm quán tưởng Địa Tạng. Chỉ cần vài hơi thở thôi và hãy tự nói với mình, hôm nay Địa Tạng đi cùng ta, tâm ấy là lá chắn, niệm ấy là thanh kiếm trí tuệ. Bất cứ điều gì xảy ra, đại chúng sẽ không còn đối diện bằng nỗi sợ mà bằng ánh sáng bảo hộ đã được kích hoạt trong tâm. Có khi một người đi giữa phố đông nhưng lại cảm thấy cô đơn đến tận cùng vì trong tâm không có ánh sáng nào soi lối. Nhưng cũng có khi một người ngồi một mình trong căn phòng nhỏ lại thấy bình an vô hạn vì Địa Tạng đang ngự ngay trong họ. Cô độc không nằm ở chỗ không có ai bên cạnh, mà ở chỗ ta không có nơi nương tâm. Một người có Địa Tạng trong lòng sẽ không còn cô độc nữa, bởi vì họ biết mỗi bước chân mình đều có Phật che chở, mỗi suy nghĩ đều được ánh sáng soi rọi. Đại chúng có biết không, có những oan gia trái chủ bám theo ta không phải để hại ta, mà để nhắc ta về những món nợ đã quên. Nhưng khi ta quán tưởng Địa Tạng, ánh sáng từ Ngài không chỉ bảo vệ ta mà còn làm dịu tâm những oan gia ấy. Họ cũng được soi chiếu, cũng được an ủi, cũng được giải thoát khỏi sự oán hận trói buộc bao kiếp. Bằng cách tu tập, ta đang giúp cả mình và họ cùng mở cửa đi ra khỏi vòng lặp hận thù. Đó chính là từ bi chân thật mà Địa Tạng muốn truyền dạy. Tôi muốn đại chúng luôn nhớ rằng hộ thân là nhất thời, hộ tâm là vĩnh cửu. Thân này có lúc sẽ suy tàn, nhưng tâm sáng thì sẽ dẫn lối ta đi mãi không rơi vào bóng tối. Hãy để Địa Tạng dạy ta điều quan trọng nhất, đứng lên từ khổ đau, bước qua sợ hãi và nhìn cuộc đời bằng ánh mắt bình an. Khi đại chúng làm được điều ấy, mọi tai họa trên đời sẽ biến thành cơ hội tu tập, mọi thăng trầm sẽ biến thành bài học trưởng thành, mọi thử thách sẽ hóa thành ân phước đưa ta gần hơn với sự giác ngộ. Và nếu ngay lúc này đại chúng cảm nhận được dù chỉ một chút ấm áp, một chút an tịnh, một chút chuyển hóa đang khẽ lan trong thân tâm mình, đó là tín hiệu cho thấy ánh sáng Địa Tạng đã bắt đầu chạm vào trái tim ta. Ánh sáng ấy càng được nuôi dưỡng, tâm ta càng kiên cố. Và khi tâm đã kiên cố rồi thì không thế lực nào có thể xâm phạm vào đời ta nữa. Đó chính là hộ tâm hộ thân chân thật nhất. Đại chúng thân mến, khi bước sâu vào con đường quán tưởng Địa Tạng, chúng ta sẽ nhận ra rằng đời sống không bao giờ chỉ có bình yên. Những ngày giông tố, những thử thách bất ngờ, những nỗi đau chồng chất, tất cả đều là cơ hội để tâm chúng ta trở nên vững chãi hơn. Tôi muốn đại chúng hiểu một điều, khổ đau không phải là trừng phạt, mà là phép thử mà Phật dành cho những ai muốn thức tỉnh, để trong chúng ta phần ánh sáng bị che phủ bấy lâu được bừng lên. Mỗi khi thân ta run rẩy trước nghịch cảnh, mỗi khi tâm ta chới với vì mất mát, nếu ta quán tưởng Địa Tạng với trọn vẹn niềm tin, ánh sáng của Ngài sẽ tràn vào, ôm lấy toàn thân và trái tim ta, khiến mọi sợ hãi tan biến như sương mai dưới ánh nắng ban mai. Tôi nói với đại chúng rằng, thử thách trong đời không phải để hạ gục ta, mà là để đánh thức sức mạnh mà ta vốn có. Sức mạnh mà đôi khi ta đã quên mất, sức mạnh mà Địa Tạng đang dạy ta khai mở bằng chính niềm tin và sự quán tưởng. Khi đại chúng gặp nghịch cảnh, đừng vội trách đời, đừng vội oán than. Hãy nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu và tưởng tượng ánh sáng đỏ rực của Địa Tạng lan tỏa khắp thân tâm. Thấm vào từng hơi thở, chạm vào từng ngóc ngách sâu kín của tâm hồn, giải tỏa mọi chướng ngại. Làm dịu mọi nỗi đau, biến chúng thành sức mạnh, biến chúng thành bài học giúp ta vững vàng hơn trên bước đường tu tập. Đại chúng hãy nhớ rằng, những oan gia trái chủ, những thử thách tưởng chừng khắc nghiệt nhất đều sẽ nhường chỗ khi tâm ta được bảo hộ bởi ánh sáng Địa Tạng. Khi ta kiên định niệm danh hiệu Ngài, khi ta quán tưởng Ngài không ngừng nghỉ, ngay cả khi cơ thể mệt mỏi hay tâm trí loạn động, năng lượng bảo hộ ấy vẫn không hề suy giảm. Tôi muốn đại chúng cảm nhận rằng, mỗi khó khăn trong đời không phải là nỗi bất hạnh vô nghĩa, mà là lời mời gọi từ Phật, từ Địa Tạng, để chúng ta bước lên, trưởng thành và nhìn đời bằng ánh mắt sáng hơn, bằng trái tim vững vàng hơn. Khi thử thách đến đừng sợ hãi,
đừng chùn bước, hãy để Địa Tạng đứng sau lưng, để ánh sáng Ngài chiếu rọi vào từng nhịp tim, từng suy nghĩ, từng hành động, để ngay cả trong bão tố, tâm ta vẫn bình an và kiên cường. Đại chúng ơi, tôi xin nhắc lại rằng hộ thân là quan trọng, nhưng hộ tâm mới là vĩnh cửu. Nếu tâm không vững, thân có mạnh mẽ cũng dễ lung lay. Nhưng khi tâm đã được ánh sáng của Địa Tạng bao bọc, mọi gian nan, mọi thử thách, mọi mất mát đều không còn sức hủy diệt. Ta sẽ đứng vững giữa giông tố, ta sẽ bước đi giữa khó khăn mà vẫn giữ được bình an, ta sẽ vượt qua mọi thử thách với sự tự tin không thể lay chuyển. Và khi đại chúng nhận ra sức mạnh này, khi ánh sáng Địa Tạng đã trở thành hơi thở, là phần hồn không tách rời, thì ngay cả những thử thách tưởng chừng lớn nhất cũng trở thành cơ hội để tâm ta trưởng thành, để nghiệp ta được chuyển hóa, để bước chân chúng ta không còn lạc hướng, không còn hoảng loạn. Và nếu ngay lúc này đại chúng cảm thấy tim mình rung lên một nhịp, một cảm giác ấm áp, một sự nhẹ nhõm chưa từng có, đó là tín hiệu cho thấy Địa Tạng đã thực sự hiện diện bên cạnh. Ánh sáng ấy không chỉ hộ thân, mà còn hộ tâm, soi đường cho mọi bước chân, cho mọi suy nghĩ, cho mọi lời nói. Tôi mong đại chúng hãy giữ ánh sáng ấy, nuôi dưỡng nó bằng niềm tin, bằng sự quán tưởng mỗi ngày, để đời sống này, dù sóng gió có dập vùi, cũng không thể làm tâm ta chao đảo, không thể làm ánh sáng ấy tắt đi. Khi đó, mọi nghiệp lực, mọi oan trái, mọi nỗi đau sẽ dần mềm đi, dần tan biến, và ta sẽ sống trong sự an trú trọn vẹn. Đại chúng thân mến, giờ đây khi chúng ta đã đi qua từng bước của pháp quán tưởng, đã trải qua thử thách, đã cảm nhận ánh sáng, đã thấy chính mình được bảo hộ bởi Địa Tạng, tôi muốn đại chúng dừng lại một chút và cảm nhận toàn bộ hơi thở, toàn bộ nhịp tim, toàn bộ năng lượng đang chảy qua thân tâm. Từng giây phút, từng hơi thở ấy là món quà mà cuộc đời ban tặng cho chúng ta để nhận ra. Hộ thân và hộ tâm không phải là điều xa vời, không phải là phép màu từ đâu xa, mà chính là sự thức tỉnh, sự quán tưởng, sự nương tựa vào ánh sáng của Địa Tạng ngay trong tim ta. Khi đại chúng biết rằng mình không đơn độc, rằng ánh sáng ấy luôn sẵn có trong mỗi nhịp thở, thì nỗi sợ, phiền não và tất cả những cám dỗ hay thử thách ngoài kia sẽ không còn quyền năng để trói buộc tâm ta nữa. Hãy tưởng tượng từng hình ảnh Địa Tạng mà chúng ta đã quán tưởng, từng ánh sáng đỏ rực mà chúng ta đã đưa vào trái tim mình. Giờ đây không chỉ ở trước mặt, không chỉ trên đầu, không chỉ quanh thân, mà đã nhập vào mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động. Mọi nghiệp lực chồng chất từ kiếp trước, mọi oan gia trái chủ, mọi đau khổ tưởng chừng không thể vượt qua, giờ đây đều được ánh sáng dịu dàng ấy rửa sạch. Tâm ta không còn sợ hãi, không còn chao đảo, và từ đây, mỗi bước chân ta đi trên đời đều được hộ trì, mỗi lời nói ra đều mang bình an, mỗi suy nghĩ đều chan chứa từ bi. Đại chúng thân mến, tôi xin nhấn mạnh, hộ thân là hữu hạn, hộ tâm là vô tận. Nếu chỉ chăm lo thân thể, nếu chỉ mong muốn an toàn vật chất, đại chúng sẽ thấy bình an đến rồi đi, đến rồi mất. Nhưng nếu mỗi ngày chúng ta dành thời gian quán tưởng, mỗi ngày chúng ta để ánh sáng Địa Tạng dẫn dắt, thì từ đây về sau, dù phong ba bão táp, dù thử thách có dồn dập, dù cuộc đời có đảo lộn, tâm ta vẫn vững vàng như núi, bình an như biển, không gì lay chuyển được. Và khi tâm vững, thân sẽ tự nhiên an, lời nói sẽ tự nhiên hiền hòa, hành động sẽ tự nhiên thiện lành. Đó chính là ý nghĩa tối thượng của quán tưởng Địa Tạng hộ thân hộ tâm, không chỉ cho riêng mình mà còn lan tỏa đến mọi người. Mọi hoàn cảnh, mọi oan gia trái chủ, để ánh sáng từ bi bao trùm cả đời sống và nhân duyên. Và đại chúng, nếu đang nghe những lời này mà cảm thấy một rung động, một sự an lành lan tỏa trong tim, đó là dấu hiệu rằng pháp này đang khởi tác dụng. Xin đừng để rung động ấy trôi đi vô nghĩa. Hãy ghi nhớ, hãy thực hành, hãy quán tưởng mỗi ngày. Hãy để trái tim mình trở thành nơi Địa Tạng ngự trị, để ánh sáng hộ trì không chỉ là tưởng tượng mà trở thành bản chất sống động trong từng giây phút. Tôi tha thiết mong rằng đại chúng hãy bấm đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, hãy cùng nhau chia sẻ pháp này, để ánh sáng Địa Tạng đến được với những ai còn lạc bước, để mỗi lượt đăng ký là một ngọn đuốc pháp chiếu sáng thêm một cuộc đời. Để mỗi người nghe được pháp này cũng tìm thấy bình an, hộ thân hộ tâm và con đường thoát khỏi nghiệp lực. Và xin đại chúng hãy tự nhủ trong lòng, từ giây phút này tôi sẽ không còn đơn độc, từ giây phút này tôi sẽ bước đi với ánh sáng, từ giây phút này tôi sẽ để Địa Tạng dẫn lối cho tâm tôi, cho thân tôi, cho mọi nghiệp duyên của tôi. Mỗi ngày, mỗi hơi thở, mỗi hành động đều sẽ được hộ trì, mọi thử thách sẽ trở thành cơ hội,
mọi nghiệp lực sẽ được chuyển hóa, mọi oan gia sẽ được an bình. Khi đó, đại chúng sẽ thấy đời sống không còn cô độc, không còn sợ hãi, mà chỉ còn bình an, từ bi và ánh sáng dẫn đường. Đại chúng thân mến, nếu cảm nhận được sức mạnh và bình an ấy, xin đừng giữ riêng cho mình. Hãy bấm đăng ký ngay, hãy chia sẻ ánh sáng Pháp này để chính mình và những người khác cùng bước ra khỏi bóng tối, cùng quán tưởng, cùng hộ thân, hộ tâm và cùng xây dựng cuộc đời dưới ánh sáng bất diệt của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Từ đây, tôi và đại chúng ta sẽ cùng nhau đi tiếp trên con đường quán tưởng để mọi thử thách trở thành cơ hội, mọi đau khổ trở thành bài học và mọi bước chân đều là bước về nơi bình an vĩnh hằng. Đó là món quà tuyệt vời nhất mà Địa Tạng Vương Bồ Tát trao cho chúng ta, và từ giờ, món quà ấy đã thuộc về đại chúng.